Sự phẫn nộ của vua Tỳ Lưu Ly và ngài Tộc Thích Ca bị tàn sát. The anger of King Verudaka and the day of Sakya clan massacre. Cách đây hơn 2.600 năm về trước, ở phía bắc Ấn Độ, nước cầu Tát La có vương đô phồn vinh là thành Xá Vệ. Nơi đây là bên trong hoàng cung. Hãy cho con đi đi. Không được. Hoàng Nhi cầu xin mẫu hậu cho con đi đi có được không ạ? Không được. Tại sao vậy? Tại sao không cho Hoàng Nhi đi thăm quê hương của mẫu hậu? Xin nói cho con biết đi. Hai người đang tranh luận là hoàng phi và hoàng tử của nước này. Hoàng tử Tỳ Lâu Ly bị hoàng phi phản đối quyết liệt nên phải hướng về quốc vương Ba Tư Nặc cầu xin. Phụ hoàng, ông ngoại con thật sự có phải là trưởng lão của tộc Thích Ca không? Cần gì phải nói. Ngoại con là Mahanam, là người có huyết thống cao quý và gia thế tôn quý nhất trong tộc Thích Ca, cũng chính là phụ thân của mẫu hậu con. Thưa phụ hoàng, nhưng mà từ trước đến nay sao không hề thấy ông ngoại, và ông ngoại cũng chưa hề viết thư cho con hay tặng quà gì cho Hoàng Nhi cả. Nói cũng phải lắm. Hoàng Nhi cảm thấy hiu quạnh quá, con thật muốn gặp ông ngoại một lần để hưởng thụ niềm vui gia đình. Và con cũng muốn tận mắt nhìn thấy thành Ca Tỳ La Vệ, nơi quê hương của mẫu hậu đã lớn lên. Phụ hoàng, cầu xin cha, hãy cho Hoàng Nhi đến thành Ca Tỳ La Vệ đi. Thôi được. Quốc vương. Sao vậy Á Phi? Nàng lo lắng chuyện gì? Dạ không. Thần thiếp chỉ lo dọc đường sẽ gặp nguy hiểm. Vậy thì thế này, tướng quân. Dạ. Khanh hãy đi bảo vệ cho hoàng tử đến đó. Tuân lệnh. Tướng quân là thống soái của trẫm, luận về võ công thì không ai có thể địch nổi. Có Kala tướng quân đích thân bảo vệ hoàng tử. Như vậy nàng hãy yên tâm đi, Ái Phi. Dạ, thần thiếp cũng đã yên tâm rồi. Phụ vương sẽ chuẩn bị rất nhiều quà lễ cho con. Trưa ngày mai Hoàng Nhi có thể khởi hành. Dạ. Trong khi hoàng tử Tỳ Lâu Ly vui mừng thì trong lòng của hoàng phi lại lo lắng khôn nguôi. Hoàng phi liền viết thư liên lạc với người trong thành Ca Tỳ La Vệ. Nội dung của bức thư viết như sau: Hoàng tử muốn qua bên đó, cầu xin mọi người đừng để hoàng tử biết được điều bí mật của năm xưa. Ngày hôm sau, hoàng tử Tỳ Lâu Ly rời khỏi hoàng cung và đi ngang Tinh Xá Kỳ Viên ở ngoài thành Xá Vệ. Hả? Là Thế Tôn? Đây là nơi mà Đức Phật cùng các đệ tử đang cư ngụ. Lúc bấy giờ Đức Thế Tôn vừa thuyết pháp xong cho đại chúng. Con có việc phải đi ra ngoài sao? Dạ, con muốn đến thành Ca Tỳ La Vệ để viếng thăm ông ngoại và thân quyến. Con nhớ Thế Tôn cũng là người xuất thân từ thành Ca Tỳ La Vệ. Nghe nói ngài từng là thái tử ở đó. Đó là chuyện cách đây lâu lắm rồi. Đã lâu ta không có gặp trưởng lão Mahanam. Con hãy chuyển lời hỏi thăm ông ấy giùm ta. Trên đường đi nhớ cẩn thận. Dạ, con xin cáo từ. Vị hoàng tử này quả là ngay thẳng và năng động. Cây mà thẳng quá thì dễ bị gãy. Hả? Lại nữa, tính tình của hoàng tử quá cương liệt. Hy vọng sau này hoàng tử sẽ không gặp những chuyện không may. Khải bẩm hoàng tử, phía trước là thành Ca Tỳ La Vệ. Cuối cùng thì đoàn người của hoàng tử cũng đã đến thành Ca Tỳ La Vệ. Dẫn đầu là trưởng lão Mahanam và cùng các trưởng lão của tộc Thích Ca đi ra nghênh tiếp. Nhưng mà... Ngài chính là ông ngoại của cháu phải không? Hoàng tử đó à? Con là cháu của ông ngoại đây. Cuối cùng thì con cũng gặp được ông rồi. Cháu đến thật là hay.
Hả? Lần đầu gặp mặt, xin hãy chỉ bảo cho ạ. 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 Cháu đã cúi đầu rồi, sao không một ai đáp lễ lại? Việc này là thế nào? Xin hãy cho cháu biết đi. Đó là vì họ đều là những trưởng lão có thân phận cao quý, cho nên họ không quen cách cúi đầu với các người trẻ tuổi. Thế thì những người trẻ tuổi đâu hết rồi? Cháu rất mong được gặp mặt các huynh muội đồng lứa. Cháu đến thật không đúng lúc. Họ vừa đi về quê chơi hết rồi. Đã đi hết rồi à? Rõ ràng biết cháu sẽ đến mà còn đi về quê. Nói tóm lại, hãy nghỉ ngơi trước đi. Bên kia đã chuẩn bị sẵn yến tiệc. Ta muốn đi về. Tốt đấy. Đều là bọn vô lại, chẳng vui chút nào cả. Thật là khả ấu. Ngài nói đúng lắm. Dư quá, hãy mau rửa sạch hết đi, lẹ lên. Điều là do thằng con của người đàn bà nô lệ làm dơ bọn cá. Hoàng tử đó thật là con của người đàn bà nô lệ sao? Việc này có thiệt không? Đương nhiên là thiệt rồi. Nếu không thì bọn trẻ cần gì phải quê quê. Cũng là vì để tránh tiếp xúc cái thằng con nô lệ đó. Việc này bà không biết sao? Thật đáng ghét. Xin hoàng tử bình tĩnh. Nghe được những lời này, ta có thể ngồi yên như không nghe được những gì à? Có lẽ đây không phải là lời nói đùa. Cái gì? Hãy đợi chúng ta về nước đã, sau đó mới hỏi quốc vương và hoàng phi. Tới lúc đó rồi ngài mới quyết định làm thế nào. Được, thật đáng ghét. Cho dù ta là con của người đàn bà nô lệ đi nữa thì ta cũng là hoàng tử của nước Câu Tất Lan. Vậy mà dám sỉ nhục ta, mối nhục này có một ngày ta nhất định sẽ báo thù rửa hận. Mẫu hậu, thật ra là thế nào? Nói cho Hoàng Nhi biết, đây không phải là sự thật. Hãy nói mau. Là thật đó. Hả? Cả mẹ và thiếp đều là thân phận nô tỳ. Nàng nói cái gì? Hoàng phi cuối cùng thì cũng đã nói ra điều bí mật của năm xưa, lúc mà vua Ba Tư Nặc vẫn còn trẻ, ý chí rất kiêu ngạo và dẫn binh chinh phạt các nước. Ông ta muốn thành hôn với một cô công chúa có thân phận cao quý nhất, lại còn ra lệnh cho tộc Thích Ca có huyết thống tôn quý phải đưa ra một cô công chúa có thân phận tối cao. Các trưởng lão của tộc Thích Ca vì việc này mà hết sức ưu phiền, bởi vì nếu đem một cô công chúa dâng cho vua Ba Tư Nặc kiêu ngạo thì sẽ làm ô uế đi huyết thống cao quý. Nhưng mà cũng chẳng có cách gì dám kháng cự lại mệnh lệnh của vua Ba Tư Nặc. Như vậy phải làm sao đây? Lúc bấy giờ Ma Ha Nam nghĩ ra một kế sách. Giữa ông và người tỳ nữ nô lệ có sinh ra một cô con gái, cho nên hãy đem cô con gái đó đi xuất giá. Người con gái nô lệ này tên là Ma Ly Hương, là một mỹ nữ quốc sắc thiên hương. Lúc ấy các trưởng lão vô cùng vui mừng và đồng ý tán thành. Sau đó họ khoác lên mình của Ma Ly Hương với một bộ y phục lộng lẫy và đưa sang nước Câu Tác La. Vua Ba Tư Nặc vừa trông thấy liền yêu mến nàng ngay và sắc phong cho Ma Ly Hương làm hoàng phi. Sau đó vua Ba Tư Nặc cũng hết lòng sủng ái vị hoàng phi này. Nàng đã gạt trẫm, nàng đã gạt trẫm. Tộc Thích Ca khả ố. Còn nàng cũng vậy, nàng đã dùng gương mặt kiều diễm để lừa gạt trẫm. Bấy lâu nay nàng chơi cười trẫm và quốc dân của ta.
Xin quốc vương hãy thứ lỗi cho thần Không thiếp. thể thứ lỗi. Các người không còn là hoàng phi và hoàng tử nữa. Hãy trở lại thân phận lúc trước của mình đi. Hãy vào ở trong nhà của bọn nô lệ cho trẫm. Bắt đầu từ ngày mai phải biến thành nô lệ và làm các công việc hàng ngày. Thần thiếp thế nào cũng không sao, chỉ có hoàng tử bất kỳ thế nào cũng mong ngài Đừng có tha lắm thứ cho lời. hoàng tử. Hoàng tử không có tội. Tránh ra, con của nô lệ thì cũng chính là nô lệ. Phụ hoàng. Tướng quân, đem bọn họ ra ngoài cho trẫm. Hả? Sao hả? Mau đem ra ngoài. Tuân lệnh. Phụ hoàng. Câm miệng, không được gọi trẫm là phụ hoàng nữa. Thế là hoàng phi và hoàng tử bị lâm vào thân phận nô lệ. Vào ngày hôm sau bị cưỡng bức đi làm việc chung với những nô lệ khác. Tại sao chỉ có mình là gặp phải chuyện như vậy? Tất cả đều là do tộc Thích Ca. Còn có lỗi của phụ hoàng nữa. Ta sẽ không nhận ông ấy làm phụ hoàng của ta nữa. Hãy chờ mà coi. Tướng quân. Đừng lên tiếng. Nói thật, thằng đối với quốc vương cũng có một mối thù. Hoàng tử biết không, chú của thằng vốn vô tội, vậy mà đã bị quốc vương giết một cách oan uổng. Quốc vương là một người vô tình. Hoàng tử thật đáng thương, cho nên thằng nhất định sẽ giúp ngài lên ngôi. Xin hoàng tử hãy nhẫn nại. Xin ngài hãy nhẫn nại đến ngày đó. Ta biết rồi. Trông cậy vào tướng quân đó. Lúc bấy giờ Đức Thế Tôn bị bệnh và đang tịnh dưỡng tại tinh xá Kỳ Viên. Ngài rất đau lòng về sự tao ngộ của hoàng phi và hoàng tử. Cách làm của tộc Thích Ca là sai, nhưng cách làm của vua Ba Tư Nặc thì cũng chẳng đúng gì. Vì đã quá coi trọng đến thân phận mà bỏ đi vợ và tình cốt dục của chính mình. Đây là một việc làm ngu si. Lời nói của Thế Tôn đã truyền đến tai của vua Ba Tư Nặc. Và thế là vua Ba Tư Nặc mới quyết định khôi phục lại thân phận lúc xưa cho hoàng phi và hoàng tử. Nhưng cái gút trong lòng của quốc vương vẫn chưa được tháo mở. Vậy con có thể gọi ngài là phụ hoàng giống như lúc trước không? Xin hãy trả lời con đi. Ngày mà tướng quân và hoàng tử âm mưu đã đến sớm hơn so với dự tính. Dừng lại. Quay về hoàng cung. Đóng cửa thành lại. Các người làm gì? Mở cửa ra. Quốc vương đã trở về. Hả? Ông không còn là quốc vương nữa. Đừng có nói bậy bạ. Tần vương chính là ông ta. Hoàng tử. Tôi không lấy mạng của ông đâu. Ông đi đâu thì tùy. Đồ bất hiếu. Còn dám nói chuyện với phụ vương như vậy sao? Ha, không được gọi ông là cha. Câu này chính là do ông nói đó. Hãy nhớ kỹ cho ta. Ta sẽ không tha đâu. Vua Ba Tư Nặc phóng nhanh ngựa đến tận nước Ma Kiệt Đà xa xôi. Ông muốn nhờ sự giúp đỡ của cháu mình là vua A Xà Thế. Nhưng quãng đường xa thẳm, ngay cả con ngựa cậy nhờ của nhà vua cũng bị mất đi. Khi ông đến thành vương xá ở nước Ma Kiệt Đà thì đã quá nửa đêm. Toàn thành vương xá được bao bọc bởi lớp tường thành, và khi màn đêm buông xuống, cổng thành đều đóng chặt. Hãy mở cửa. Ta là vua Ba Tư Nặc đây. Quốc vương của nước Câu Tắc La đã tới rồi. Mở cửa làm ơn đi. Cuối cùng thì vua Ba Tư Nặc đã kiệt sức.
đêm đó đã tắt thở ở trước cổng thành Vương Xá. Thế là hoàng tử Tỳ Lưu Ly trở thành tân vương của nước Câu Tác La. Ông ta vì muốn rửa mối nhục đã chịu khi còn ở tộc Thích Ca, nên đã tập hợp quân lính của cả nước. Bây giờ phải tiến đến thành Ca Tỳ La Vệ, phải cho mấy tên hỗn xược của tộc Thích Ca biết sự lợi hại của trẫm. Thế nào hả tướng quân? Nét mặt của tướng quân không được vui mấy. Tới lúc này mà còn có điều muốn nói sao? Thật ra điều thằng muốn nói đã sớm tỏ bày. Tân vương lên ngôi không lâu thì đã muốn gây chiến. Đây thật quá vội vàng, quá hấp tấp đi. Nếu tướng quân không thích thì có thể một mình ở lại. Không thể được. Chỉ huy toàn quân là trách nhiệm của thằng. Tiếp lãnh mệnh lệnh của quốc vương để điều động toàn quân là sứ mạng của thằng. Việc đó đương nhiên. Xuất phát! Xuất phát! Ta cần phải giải cứu tộc Thích Ca. Nhưng mà thưa Thế Tôn, Ta không thể để cho vua Tỳ Lưu Ly tạo thêm tội nghiệp nữa. nhưng mà bệnh của ngài vẫn còn chưa lành. A Nan, hãy cho ta mượn bờ vai của ông. Dạ. Như vậy thì không thể nào qua được đâu. Thế thì để trẫm mời ngài nhường đường là được. Thưa Thế Tôn, trời nóng như vậy, tại sao ngài lại ngồi dưới cội cây trơ lá chứ? Tại sao không ngồi dưới gốc cây xum xuê lá bên kia? Hãy để mặt ta. Cội cây này là cây của thân tộc ta. Không có cây nào mát mẻ bằng cây của thân tộc mình. Hả? Ngài như đang ám chỉ về chuyện của tộc Thích Ca đó. Mục đích của ngài có lẽ muốn dùng tánh mạng để bảo hộ cho thân tộc yêu quý nhất của mình. Thế thì chúng ta cứ xông qua đi. Đức Thế Tôn là bậc thánh nhân mà vạn dân kính ngưỡng. Nếu làm tổn thương ngài thì chúng ta vĩnh viễn sẽ bị người đời chê trách. Rút lui! Rút lui! Tuy vậy, vua Tỳ Lưu Ly vẫn không vì thế mà nản lòng. Vua Tỳ Lưu Ly lựa một ngày khác. Lần này mới vừa hừng sáng tinh mơ thì đã lãnh quân xuất phát. Trong lòng nghĩ, xuất phát sớm như vậy, Thế Tôn nhất định sẽ không kịp đến đỡ ngăn cản đâu. Hả? Rút lui! Vua Tỳ Lưu Ly lại lựa một ngày khác nữa. Lần này ánh bình minh vẫn chưa ló dạng thì đã xuất phát. Ông ta nghĩ chắc rằng Thế Tôn dù có lợi hại đi nữa thì lần này cũng không kịp đến đỡ ngăn cản. Hả? Rút lui! Được, lần này đi vòng đường xa, từ cửa ải vùng núi phía bắc đi qua. Thế Tôn đang bị bệnh, đường đi hiểm trở như vậy, ngài tuyệt đối không thể nào trèo lên nổi đâu. Hãy ngưng ngay! Hả? Lại chuyện gì? Thế Tôn đã già rồi, tộc Thích Ca đối với con mà nói thì cũng là thân tộc của con. Hoàng Nhi sao có thể làm như vậy? Maha Nam là ông ngoại của con, dẫn quân đi giết họ. Việc này quá đáng lắm con à.
Mẫu hậu, còn... Quốc vương xin lượng thứ cho hạ thần nói thêm lần nữa. Tộc Thích Ca là nước láng giềng tốt của nước chúng ta. Nếu diệt đi tộc của họ thì sẽ không còn nước nào đứng về phía chúng ta nữa. Nước láng giềng tốt hả? Dư quá, hãy mau rửa sạch hết đi, để lên. Điều là do thằng con của người đàn bà nô lệ làm dơ bọn cả. Thằng con của người đàn bà nô lệ. Đó là nước láng giềng tốt cái gì? Đó là thân tộc gì chứ? Ông ta là ông ngoại của trẫm đó sao? Cho dù giết sạch toàn bộ cũng không nguôi đi cơn giận này. Mấy tên khốn kiếp của tộc Thích Ca, trẫm phải giết sạch, một tên cũng không chừa. Quốc vương, việc này... Im đi! Nếu ai còn dám nhắc đến việc này, cho dù là tướng quân hay mẫu hậu, thì trẫm cũng không nỡ tình đâu. Một nhát giết chết hết luôn. Biết chưa? Hả? Hả? Có việc như vậy sao? Hả? Việc này... Phải chấm dứt ngay việc này. Xin quốc vương hãy từ bỏ đi. Xông lên! Quốc vương! Xông lên! Ta không nên phù trợ hắn lên làm vua. Bây giờ thì đã quá muộn rồi. Thế Tường, ngài không bị thương chứ? Mau đóng cửa thành lại, nhanh lên, nhanh lên. Quân lính của vua Tỳ Lâu Ly đã đánh vào thành Ca Tỳ La Vệ. Người của tộc Thích Ca hoảng sợ bỏ chạy tứ phía. Giết! Giết! Việc lần trước là lỗi của ông xin lỗi. Xin cháu hãy nể mặt ông mà tha thứ cho mọi người. Thôi đi, bây giờ có nói gì cũng muộn quá rồi. Dù thế nào đi nữa cũng không thể bỏ qua sao. Ta sẽ giết sạch toàn bộ, không tha một ai. Vậy hay là như vậy, ông sẽ nhảy xuống ao. Trong thời gian còn chưa nổi lên thì xin cháu hãy tạm ngưng đánh vào và để người trong thành chạy ra ngoài. Cầu xin cháu mà, có được không? Cầu xin cháu. Tối đa không quá một lát, ông ta sẽ tắt thở và sẽ nổi lên ngay thôi. Được, trẫm hứa với ông, hãy theo ý ông đi. Cảm ơn cháu.
Kỳ lạ, sao lâu vậy? Hãy đi xem coi. Dạ. Ông ta đã chết ở dưới đáy ao và sợ xác của mình nổi lên, nên đã quấn chặt tóc của mình với một tảng đá. Như thế sẽ không thể nào nổi lên được. Hả? Ông ta muốn dùng tính mạng mình để đổi lấy cơ hội thoát thân cho mọi người. Ông ta quả thật là một người có dũng khí. Bị lừa rồi. Giết, không chừa một tên nào. Nhà cửa của thành Ca Tỳ La Vệ đều bị lửa thiêu rụi. Mọi người bất kể già trẻ lớn nhỏ của dòng họ Thích đang ở trong thành hầu như bị giết sạch, nơi mà Đức Thế Tôn đã sinh ra và lớn lên. Tộc Thích Ca, tộc mà được người khen là có huyết thống cao quý nhất Ấn Độ, nên phải bị một cuộc tàn sát đẫm máu. Tộc Thích Ca vì quá chấp vào huyết thống mà đã đắc tội với vua Tỳ Lưu Ly và tự chuốc lấy cái họa tàn sát. Vua Tỳ Lưu Ly cũng vì huyết thống mà ôm hận và phạm phải cái tội tày trời. Ở trước ánh quang minh của Phật, mọi người vốn không có sự phân biệt cao thấp. Con người cứ cố chấp vào huyết thống, chấp trước vào thân phận, mà dẫn đến cuộc phân tranh tàn nhẫn và thảm khốc như vậy cho đến khi nào đấy? Này A Nan, ta muốn đi châu du khắp nơi. Bạch Thế Tôn, việc này không nên. Do bởi nhân thế là như vậy, nên ta mới truyền bá đạo Pháp để giải cứu. Cho dù phải trút hết hơi thở cuối cùng, ta sẽ không ngừng đi thuyết Pháp. Thế Tôn, phẫn nộ đến mất cả lý trí, vua Tỳ Lưu Ly đã tàn hại thân tộc của chính mình. Sau này cũng chẳng được thiện chung gì. Lúc trên đường trở về nước, vua Tỳ Lưu Ly và quân lính của ông ta đã bị một trận đại hồng thủy cuốn trôi đi.